Đi đến à? Anh em đi qua mà thấy cái xe xanh ấy, đi qua một tí là thấy đến rồi. Ra tự động. Ra tự động. Báo như người chờ đời thế này thì chết thôi. Đặt đây đấy, đừng được chút đất. Đi kê lên xí kê lên cao lên đi. Kê lên. Giang hi phải đắng. Từ đấy đút được. Ở nhà tướng không tướng được đâu. Đấy bảo nó bị sao? Cái này hỏng rồi. Lấy mấy hàng kia, máy này là hàng thì đéo được. Hả? Máy này yếu lắm, đéo hàng đâu này. Không ăn được đâu. Không ấy nó cũng vào giữ được cái thanh kia. Bắt rồi. Trần có mà. Ra gáo. Mai ta. Mang đi cái này nặng nhỉ? Nặng lắm ạ. Đi bộ này có mệt không? À đi. Em cầm trắng ra. Cái này lâu chưa? 3 năm rồi. Có nhỉ? Tay ấy. Ba năm rồi. Thấy con chưa? Chưa, đi chứ. Chưa.
ra nha. Chui nè. À. Nhà có bia. Tiền đến bao nhiêu tiền bàn đấy? Thì có 20.000 ạ. Rẻ nhỉ. Rẻ mà. Trong nông thôn này chơi nói chung là cái gì cũng rẻ. Thế em nghề không gì cũng biết nhỉ. Đấy, giỏi đấy. Em lâu lâu chơi mà. Lâu lâu rảnh chơi thôi. Đi dọn nhà một chút. Vâng. Cái này có khách về làm nhiều không? Ngày 2 khách thôi. À, cũng ít khách. Chú hơi hẹp tí nhỉ. Rồi đánh không có chỗ. Có chỗ này. Tặng thôi. Anh hộ em rác ra ngoài ấy. Làm nghề sửa chữa này có ai yêu đâu. Về gì đâu. Có 19 tuổi à? Anh có 19 tuổi nha. Chơi còn tí là nhìn là mấy ông em là chỉ nó chết đấy. Có người yêu đâu. Làm cái nghề này không có người yêu. Nhà không làm gì đi anh chơi đâu? Hả? Đi nhà anh chơi thì tí là đến rồi mà. Lên nhà em chơi á, nhà em ở trên này này. Nhà em trên á? Vâng. Đây là quán thôi. Được xe không? Dạ, cái này này. Đây cất xe. Nghĩ ra em phải làm cái đường này nó lên xe được như này. Nhà em không có xe. Nghe à? Để ở nhà đi anh. Ôi, vậy thì con nó ở nhà đi này. Em đi ngồi đây đúng không này? Nhà em Nhà làm gì đấy? Em nhắc chơi. Chơi nào? lấy như vậy. Vẫn cha chú à? Cơ thể chú lại cho ngủ. Nhà của anh em nhiều. Nhà đông con mà. Về nhanh quá. Muốn lấy sim nhá. Hai Xin tay. chú ạ. Vâng. Nấu cơm. Mai để chơi sao? Ở đây ăn cơm á.